Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Giò thủ tai heo còn gọi là giò xào là món ăn rất ngon và tiện dụng, dễ bảo quản. Ngoài dùng trong những bữa ăn thường ngày hoặc làm món nhắm với chút rượu bia, giò thủ còn có mặt trong dĩa bát bổ khai vị của bữa tiệc. Với những miếng giò thủ dai có độ kết dính tốt, bạn có thể cắt theo ý thích, dễ bày trí cho đẹp mắt trên bàn ăn. Độ giòn của tai heo, mũi heo, vị bùi của lưỡi, béo béo của mỡ, kết hợp với vị cay của tiêu hạt, làm kích thích vị giác khiến thực khách ngon miệng và không bị ngán. Nào mời các bạn cùng vào bếp thực hiện món ăn này với mình nha. Nguyên liệu là mình có 1,2 kg lỗ tai, mũi heo, một cái lưỡi 400g, tổng cộng là 1,6 kg. Các bạn có thể dùng thêm thịt nạc cũng được. Nếu mà dùng thịt nạc hoặc lưỡi nhiều hơn phần lỗ tai và mũi heo thì các bạn nên cho thêm một ít da heo cho nó có độ kết dính tốt. Những gia vị thông thường mình dùng hàng ngày như đường, muối, hạt nêm, bột ngọt, nước mắm, tiêu hạt đập dập hoặc để nguyên hạt cũng được, một nhánh gừng nhỏ và một củ hành tây. Ngoài ra mình cần chuẩn bị lá chuối, dây cột và khuôn ép nữa nha các bạn. Bây giờ mình sẽ sơ chế cái phần lỗ tai và lưỡi heo. Các bạn cho nước vào thau, cho vào 1 muỗng canh muối và 2 muỗng canh giấm và cho phần mũi heo, lỗ tai vào ngâm trong 20 phút. Xong rồi lấy ra và dùng dao cạo thật sạch phần da và rửa lại thật sạch. Còn riêng phần lưỡi heo, các bạn trụng qua nước sôi cho phần màng trắng bong ra và vớt ra cạo thật sạch là được. Phần hành tỏi này mình sẽ giã nhỏ lấy nước, phần xác mình bỏ đi. Nấm mèo sẽ ngâm nở, bỏ gốc, rửa sạch và cắt sợi to. Mình ướp với một ít nước hành tỏi nè, một ít hạt nêm và một ít đường cho thấm. Sau khi mình sơ chế xong thì mình sẽ luộc nha các bạn. Mình cho nước vô nồi rồi mình cho luôn lỗ tai, mũi heo vào luộc ngay sau khi nước còn lạnh để giúp thịt chín từ từ và phần da bên ngoài không bị thâm. Mình cho vô nồi nước luộc 2 miếng gừng đập dập và một củ hành tây luôn cho thịt mình được thơm nè. Khi cái phần nước sôi lên, các bạn nhớ vớt phần mũi heo và cạo đi phần bận trắng ở bên trong nha. Xong rồi các bạn cho trở lại nồi luộc tiếp. Mình sẽ luộc vừa chín tới, không chín mềm quá vì mình còn qua công đoạn xào nữa nha các bạn. Mình sẽ luộc 15 phút thôi, tính từ khi nước sôi lên. Còn riêng phần lưỡi heo, sau khi mình luộc tai heo xong được 10 phút, mình mới cho phần lưỡi heo vào. Mình sẽ luộc phần lưỡi heo này 5 phút thôi, cho lưỡi cứng lại, định hình và dễ cắt. Vì khi mình luộc chín quá, khi xào lưỡi sẽ mất đi độ ngọt và độ giòn vốn có của lưỡi heo. Trước khi mình vớt ra thì mình chuẩn bị một thau nước đá. Giờ mình vớt ra và bỏ qua thau nước đá luôn nè. Để ở đây cho thịt nguội dần. Sau khi thịt nguội mình vớt ra để cho ráo nước nha. Và giờ thì mình cắt thịt ra luôn. Mình xắt miếng vừa thôi, không dày quá và cũng không mỏng quá. Mình sẽ xắt hết bỏ qua thau này để chuẩn bị ướp gia vị. Bây giờ mình ướp vào đây nè, 1,5 muỗng đường, mình sẽ dùng muỗng ăn canh, nửa muỗng canh muối, 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, nếu bạn nào không thích ăn bột ngọt thì mình không dùng nha, và khoảng 2 muỗng canh nước hành tỏi băm, nước cốt hành tỏi á các bạn, và 2 muỗng canh nước mắm ngon. Mình trộn đều và để 30 phút cho thịt nhắm gia vị. Phần tiêu thì mình sẽ rang lên cho thơm, đập dập và bỏ vô sau cùng khi mà mình xào xong nha các bạn. Mình trộn lên cho đều nè. Chưa xào mà mình nghe có mùi thơm rồi đó các bạn ơi. Bây giờ là mình đã ướp được 30 phút rồi nè. Mình sẽ dùng một cái chảo lớn, cho vô một ít dầu và một ít tỏi phi cho thơm. Cho thịt vào, đảo đều nè. Giờ thì mình cho lửa lớn nha. Thơm quá các bạn ơi. Mình đảo đều cho đến khi thấy thịt ra mỡ nè và một lớp gelatin ở trong da chảy ra thì mình giảm lửa vừa và mình tiếp tục đảo khoảng 15 phút. Rồi bây giờ mình mới cho phần nấm mèo vào sau cùng và đảo đều thêm 5 phút nữa
cho nấm chín. Lúc này mình sẽ tắt bếp và mới cho tiêu hạt vào nha các bạn. Mùi thơm của tiêu rang cùng với mùi thịt xào rất là hấp dẫn các bạn ơi. Bây giờ thì mình chuẩn bị khuôn ép và lá chuối để gói chả luôn. Mình làm hai thứ luôn nha. Khuôn này ở ngoài chợ người ta bán sẵn rất là tiện, nhưng mình vẫn thích gói lá chuối hơn. Bây giờ mình ép khuôn trước nè. Mình dùng một miếng lá chuối lót vào khuôn. Nếu không có thì các bạn dùng màng bọc thực phẩm hoặc bao ni lông chịu nhiệt cũng được. Các bạn cho thịt vào từng lớp. Mỗi lớp mình rắc lên một ít tiêu hạt cho thơm. Cho tiêu vào thì tùy khẩu vị của các bạn, cho nhiều hay ít nha. Khi mà đầy khuôn rồi thì mình dùng miếng nắp chặn lại và ép vặn vít từ từ cho phần thịt được nén chặt. Từ từ thôi nha các bạn. Rồi mình để khoảng nửa tiếng sau, mình ép thêm một lần nữa và mình để bên ngoài đợi thật nguội rồi mình mới bỏ vào ngăn lạnh nha các bạn. Giờ thì đến phần gói lá chuối nè. Mình dùng một bao ni lông, bỏ phần thịt vào, vừa cuộn vừa nén chặt để định hình. Nhớ là dùng tăm nhọn đâm thủng để khí thoát ra ngoài được dễ, mình sẽ dễ nén hơn. Đặt cái cuộn chả và lá chuối và cuộn lại thật chặt. Rồi bẻ hai đầu, cột bọt lại thật chặt. Rồi đến cột từng đoạn. Ở mỗi đoạn các bạn luồn dây và kéo thật chặt. Cột lần lượt cho đến hết đòn chả giò. Giò được cột nén chặt thì mới chắc và ngon. Khi ăn sẽ giòn hơn. Rồi mình cũng để ở đây và chờ cho chả nguội rồi mình mới bỏ vào ngăn mát tủ lạnh. Sau khi cho vào ngăn lạnh khoảng 4 tiếng thì mình đem ra để xem thành phẩm của mình nha các bạn. Mình sẽ tháo phần khuôn trước nè. Mình tháo phía trên và tháo luôn phần miếng chặn phía dưới. Dùng lực tay đẩy nhẹ là tách khuôn được dễ dàng. Còn phần đòn chả với lá chuối thì mình sẽ tháo dây và lá chuối ra luôn cho các bạn xem cho dễ. Các bạn thấy có ngon không nè? Thơm quá các bạn ơi! Giờ mình cắt khoanh để xem bên trong đòn chả ra sao nha. Chả rất là dẻ nè, chắc phần thịt, lưỡi, nấm mèo có độ kết dính tốt, xen kẽ với nhau là vài hạt tiêu, rất là bắt mắt nữa. Giờ mình cắt ra trang trí và mời mọi người dùng nha. Mình dùng thử nha. Mời các bạn. Giò thủ rất giòn, độ giòn của lỗ tai nè, bụi heo, nấm mèo và có vị bùi bùi của lưỡi heo, vị béo của mỡ xen lẫn với mùi thơm. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm giò thủ, còn gọi là giò xào, để chuẩn bị đón năm mới thôi các bạn ơi. Có nhiều cách khác nhau để làm ra thành phẩm giò thủ ngon, nhưng hôm nay chúng ta sẽ làm theo cách đơn giản nhất. Đặc biệt không cần khuôn ép, bao ni lông, thậm chí không cần khéo tay vẫn cho ra những cây giò thủ dẻ ngon, tròn đều hoàn hảo một cách dễ dàng. Nào chúng ta cùng vào bếp để tìm hiểu cách làm này nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt hành tím lát to như thế này. Gừng mình cũng cắt lát luôn để chút mình luộc tai heo ha. Còn hành và tỏi này thì mình sẽ cắt cho vô cối để xay nhuyễn nha các bạn. Các bạn cũng có thể băm ra.
Phần tiêu hạt thì mình cho vô chảo rang sơ, khi nghe mùi thơm là được ha. Mình pha sẵn gia vị cho các bạn dễ ướp nè, gồm có nửa muỗng cà phê muối, 3 muỗng canh bột nêm gà, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng canh bột tỏi, nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 1 muỗng canh rượu mai quế lộ hoặc là rượu nấu ăn cũng được. Nếu không có cũng không sao nha các bạn. Để cho giò thủ được giòn thì mình sử dụng tai heo. Tai heo ở đây người ta đã cắt lấy phần trên, chỉ còn phần vành tai gân như thế này nè các bạn. Ở Mỹ thì mình chỉ mua được vậy thôi à. Ở Việt Nam các bạn dễ tìm mua tai heo ngon ha. Ở đây mình cũng không mua được mũi heo luôn. Vì thế nên mình đã sử dụng thêm phần thịt bắp giò trên để có thêm phần da, tăng thêm độ kết dính cho giò thủ. Các bạn có thể thay thế bằng thịt nạc dăm hoặc lưỡi heo, thêm một ít da heo nữa là được ha. Phần lỗ tai heo và phần thịt này mình đã rửa sạch với muối và giấm pha loãng. Bây giờ mình sẽ lóc cái bắp giò này ra. Phần da này mình sẽ luộc chung với lỗ tai heo. Còn cái phần thịt giò này mình cắt thành miếng nhỏ để chút mình xào chung với tai heo ha. Các bạn có thể thay thịt giò này bằng thịt nạc vai, nạc dăm, nạc lưng hoặc là lưỡi heo tùy thích nha. Mình cắt miếng nhỏ vừa như thế này ha. Cắt xong thì mình cho hết vào tô để ướp luôn nè. Cho vào 1/3 lượng gia vị đã trộn sẵn lúc nãy đó, rồi mình dùng tay trộn đều. Trong khi chờ thịt thấm, mình sẽ đi luộc cái tai heo này nha các bạn. Cho nước nóng vào nồi nè, rồi mình cho tai heo vào, cho hành tím, quế, hồi vào cho thơm. Khi nước sôi mạnh, các bạn hớt bọt cho sạch ha. Xong rồi hạ lửa trung bình và mình luộc cho tai heo mềm nha. Sau 30 phút mình dùng đũa xăm thử phần dày nhất của tai heo. Mềm rồi các bạn, mình vớt ra cho vào thau nước lạnh để tai heo săn lại và không bị đen ha. Phần tai heo đã nguội bớt, mình cắt ra luôn ha. Cắt to to một chút để tai heo được giòn hơn nha các bạn. Cắt xong thì mình cho qua thố để ướp luôn nè. Mình cho hết phần gia vị còn lại vào đây. Dùng tay bóp đều cho tai heo ngấm. Như vậy khi xào sẽ ngon hơn nha. Nấm mèo mình ngâm nở và rửa sạch. Xếp lại và cắt dày khoảng 1 cm như thế này. Bây giờ mình chuẩn bị để xào giò nha các bạn. Cho vào chảo 3 muỗng canh dầu. Cho hành tỏi xay vào phi lên cho thơm. Khi thấy hành tỏi săn lại và hơi chuyển vàng là được nha. Mình đừng có để cháy nha các bạn. Vàng nhẹ như vậy là được rồi nè. Mình nhanh tay cho thịt đã ướp lúc nãy vào xào với lửa lớn. Xào cho đến khi thịt săn lại và vừa chín tới thì mình tiếp tục cho tai heo vào.
tục xào khoảng 10 phút. Lúc này cho vào hơn nửa chén nước và tiếp tục xào đều. Khi trộn cảm thấy nặng tay là tai heo bắt đầu ra nhựa rồi đó các bạn. Mình cho nấm mèo vào sau cùng và mình xào thêm 5 phút nữa cho nấm chín nha. Xong rồi mình tắt bếp và cho thêm 1 muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê tiêu xay và tiêu hạt mình cho vào luôn ha. Bây giờ mình gói chả nha các bạn. Hôm nay mình dùng 2 cái ống này để làm nè. Mình tận dụng bao bì đựng bánh snack khoai tây đó, làm rất là dễ luôn các bạn. Bên trong ống này có một lớp giấy nhôm nên mình không phải lót thêm màng bọc thực phẩm nữa. Rất tiện và còn vệ sinh nữa các bạn. Các bạn dùng bao bì nào cũng được nha, vuông hoặc tròn đều được, miễn sao có độ cứng là được à, bảo đảm sạch sẽ nữa nha. Bây giờ mình dồn một ít vào nè. Sau đó mình dùng cái chày này ép xuống, rồi lại dồn tiếp, rồi nén cho dẻ ha. Đến khi nào đầy ống rồi thì mình dùng một cái miếng ráp nhựa bọc lại và đậy nắp lại. Mình tiếp tục dồn ống thứ 2. Nhưng mà không đủ chả, ống này chưa đầy thì các bạn cho vào bên trong miếng ráp nhựa. Sau đó dùng giấy bếp vo lại cho vào đầy ống rồi mình ép xuống và đậy nắp lại. Dùng vật nặng á, mình đè lên trên. Vậy là xong rồi. Mình cho vào tủ mát chờ 4 tiếng sau là dùng được nhé các bạn. Sau 4 tiếng mình lấy thành phẩm ra cho các bạn xem nè. Mình mở nắp ra, cắt đầu bên này. Sau đó mình dùng một cái chày đẩy ra rất là dễ dàng luôn. Mình cắt khoanh ra, các bạn nhìn khoanh giò dẻ chắc không thua gì gói bằng màng bọc thực phẩm hoặc là lá chuối. Cây giò có hình trụ tròn hoàn hảo luôn. Thấy dễ không các bạn? Mình ăn thử nha. Chả thơm, rất giòn, vị vừa vặn lắm. Có thể chấm thêm với muối tiêu chanh cho đậm đà hơn. Ăn kèm với dưa món, kim chi hoặc các loại dưa chua đều ngon và hấp dẫn. Chúc các bạn làm món giò thủ thật ngon và dễ dàng cho ngày Tết này nhé. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện món thịt đỏ để ăn bánh mì, hay có bạn còn gọi là jambon thịt nguội Việt Nam đó. Thành phần rất ngon, không thể thiếu trong ổ bánh mì Nhận Việt Nam. Cách làm không hề khó, mình chỉ chịu khó chút là làm được à. Bạn nào muốn kinh doanh bánh mì thì không thể thiếu món thịt đỏ này nha. Thành phẩm màu sắc bắt mắt, tươi tắn, không bị súng màu, thịt chín sâu, mềm thơm. Ngoài ra mình sẽ chia sẻ cách tận dụng phần nước gia vị làm nước chan bánh mì vừa ngon vừa tiện. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp nha. Nếu thích video nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Muốn làm thịt đỏ này đó, các bạn chọn thịt ba rọi hoặc là đùi heo lóc xương. Bạn nào không thích ăn mỡ nhiều thì có thể chọn thịt nạc vai cũng mềm rất ngon nha.
Tuy nhiên, để thịt vừa ngon vừa đẹp thì đa số người ta thường dùng thịt ba rọi, vừa có nạc vừa có mỡ. Thịt không bị khô nè, nhận bánh mì sẽ thơm béo hơn đó các bạn. Khi cuộn vào thì nhìn nó cũng đẹp mắt và hấp dẫn hơn nữa. Miếng thịt này mình mua đã được cắt sẵn như thế này. Chiều ngang thì khoảng 25cm, chiều dài thì khoảng 30cm. Các bạn dùng muối, rượu và giấm pha loãng với nước và mình ngâm thịt khoảng 20 phút rồi các bạn rửa lại với nước cho sạch và để ráo ha. Hoặc là các bạn dùng khăn giấy thấm khô nước nha, để khi mình ướp gia vị vào nó dễ thấm hơn đó các bạn. Để thịt dễ thấm hơn thì mình dùng dao cắt những đường cách khoảng song song với nhau. Độ sâu thì khoảng 1 đến 1,5cm nha. Bây giờ mình sẽ lạng bớt cái phần thịt này để dễ cuộn hơn ha. Phía đầu bên này nó dày hơn nè. Mình lạng bớt đi một ít sao cho miếng thịt nó mỏng lại bớt, thao tác cuộn sẽ dễ hơn đó các bạn. Tiếp theo thì mình pha sốt để ướp thịt gồm có nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê vung đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê bột hành, 2 muỗng cà phê bột tỏi, 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, nửa muỗng canh bột xá xíu. Mình dùng bột xá xíu của Thái đó các bạn. Bột này nhằm tạo cho thịt có màu hơi hồng và rất là thơm nha. 1 muỗng canh rượu mai quế lộ. Các bạn có thể thay thế bằng rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng cũng được, trộn đều lên. Mình dùng tay xoa đều sốt ướp lên thịt ha. Cho sốt vào những cái đường cắt này. Và massage đều trên bề mặt thịt và bên cạnh luôn ha các bạn. Và mình sẽ để thịt từ 6 đến 8 tiếng. Để càng lâu thì thịt càng thấm ngon nha. Nhớ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh nha các bạn. Tuy nhiên nếu gấp thì các bạn có thể để từ 1 đến 2 tiếng cũng được. Bây giờ mình sẽ dùng dây cô tông cắt 3 sợi ngắn như thế này. Mình để bên dưới rồi mình để miếng thịt lên trên. Cuộn tròn theo chiều ngang nha. Mình cột để giữ lại ở giữa trước nè. Rồi đến hai đầu. Miếng thịt của mình nó hơi ngắn đó nên bị thiếu da một chút nhưng không sao. Cột cho cuộn thịt nó tròn là được ha. Sau đó các bạn cắt một sợi dây cô tông dài khoảng 3,5 mét. Mình cắt dài trừ hao để mình khỏi nối đó các bạn. Cột dọc hai đầu lại như thế này. Sau đó mình cột ngang lại. Nhớ luồn dây bên dưới cho chắc ha. Cột cách khoảng giống như mình cột bánh tét đó các bạn. Bạn nào muốn tham khảo cách cột thì xem clip làm bánh tét của mình, có để link bên dưới của video này nha. Mình cũng không cần cột đẹp quá đâu các bạn, chỉ cần chắc là được ha. Mình cột xong rồi nè. Bây giờ mình sẽ đi luộc cái phần thịt này. Cho vào nồi 600ml nước dừa và 500ml nước. Mình không cho đường nha, vì nước dừa lon rất là ngọt. Nếu nước dừa của các bạn ít ngọt thì mình có thể cho thêm một ít đường ha. Và mình cho vào đây 1 muỗng canh muối khoảng 12g. Cho vào 2 lát gừng nhỏ 5g nè. 3 củ hành tím này khoảng 80g đó. Tỏi thì 15g. Hương liệu thơm thì gồm có quế, hồi và một trái thảo quả. Và 1 muỗng canh tiêu hạt. Tất cả cái này mình đã rang thơm rồi nha. Để tạo màu cho món thịt đỏ thì ở đây là mình dùng 1 muỗng canh bột xá xíu. Bột này rất thơm nhưng màu hơi nhạt. Mình cho thêm một ít màu thực phẩm nha các bạn. Mình dùng loại này ha. Cho vào 1 giọt màu đỏ và 2 giọt màu cam. Màu thịt sẽ là màu đỏ cam nha các bạn. Cho một chút xíu nước khuấy tan. Và mình cho vào nồi. Xong rồi mình cho thịt vào luôn nè. Các bạn nhớ là mình cho thêm 1 muỗng canh rượu mai quế lộ vào cho thơm ha. Nếu không có thì các bạn có thể thay thế bằng rượu nấu ăn hay là rượu trắng cũng được. Mở lửa lớn cho nước sôi lên. Nhớ hớt bọt nếu có nha. Sau đó các bạn đậy nắp lại và mình hạ lửa nhỏ cho thịt sôi riu riu. Cứ sau mỗi 15 phút thì các bạn nhớ trở thịt một lần để thịt được chín đều cũng như là không bị xích đáy nồi đó các bạn. Mình ninh thịt cho đến khi thịt chín mềm ha. Và sau 1 giờ 30 phút rồi, mình dùng đũa xiên thử nè. Xiên rất là dễ dàng và thịt không còn ra nước hồng là đã chín rồi đó các bạn. Mình vớt ra luôn nè. Mình để cho thịt ráo nước nha. Khi thịt nguội hẳn từ 1 đến 2 tiếng sau thì mình có thể dùng được rồi đó. Hoặc các bạn bọc ráp lại mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Khi nào ăn thì mình cắt ra giúp thịt không bị khô ha. Còn cái phần nước luộc này rất là thơm luôn. Mình lượt lại và mình tận dụng làm nước sốt để chan bánh mì nha. Mình cho qua nồi nhỏ nha. Các bạn nấu trên lửa nhỏ cho cái phần nước này nó cạn bớt lại. Rồi mình nêm vào đây 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào và nửa muỗng cà phê bột ngọt.
Nước chan này có vị hơi đậm đà một chút nha các bạn. Vị ngọt nhẹ của nước dừa là đủ nha, mình không nêm thêm đường. Tuy nhiên các bạn có thể nêm theo khẩu vị gia đình ha. Mình hòa tan 2/3 muỗng canh bột bắp với 2 muỗng canh nước. Cho vào từ từ để nước chan có độ sánh nhẹ. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp, cho thêm hành ngò lên, hành phi và tiêu nữa cho thơm nè. Như vậy mình đã hoàn thành xong món thịt đỏ. Mình cắt thịt ra để nhận bánh mì nha các bạn. Ưu điểm của món thịt này là thịt được ninh trong nước gia vị cùng hương liệu nên rất là thơm, được hầm ngập trong nước nên đạt được độ mềm, không bị khô. Đồng thời thịt vẫn giữ được độ ngọt bên trong nhờ mình cuộn và cột chặt đó các bạn. Màu thì thấm sâu vào da, giúp thịt giữ lâu không bị tái hay là xuống màu. Thế nên các bạn làm để bán bánh mì, nhìn miếng thịt lúc nào cũng mượt mà hấp dẫn. Để hoàn thành một ổ bánh mì tương đối đầy đủ thì mình xẻ bánh mì ra nè, trét vào một chút bơ, một chút pate gan. Cách làm bơ để ăn bánh mì và pate gan rất là hay. Mình sẽ chia sẻ với các bạn trong những video sau nha. Các bạn nhớ đón xem ha. Cho vài lát thịt vô nè. Thêm vài khoanh chả lụa. Cho một ít hành ngò. Cho một ít đồ chua. Chan sốt bánh mì vào nè. Và vài lát ớt nữa nha. Bạn nào thích ăn đậm đà hơn có thể cho thêm nước tương hoặc là muối tiêu. Vậy là dùng thôi các bạn, rất là ngon luôn nha. Ngoài ăn với bánh mì, thịt đỏ còn dùng để ăn với mì nước lèo nè, ăn với xôi, với cơm, với bún, tùy theo sở thích các bạn nhé. Chúc các bạn thành công với thịt đỏ bánh mì hấp dẫn này nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.